Quá trời khổng lồ nha. Đó mình coi. Quá trời lớn đi. Đó. Con này cũng cỡ 7 kg. Các bạn nhìn thấy nó không? Quá trời dữ đi. Đó. Quá trời lớn con cá nè. Nó quýnh thế nào mình nhìn nó quần nãy giờ mà nó quýnh. Đó. Mình lấy cái điện thoại ra mình làm, mình quay lại cho các bạn xem. Đây con cá này quá trời lớn luôn. Cá các bạn nha, quá trời dữ. Nó đi như không còn cá lớn. Đây, ok. Cá này trùng đằng này ngoài sao được. Này nó mới gạn hả? Con cá gì? Nó mới bao qua. Không sao đâu, câu vẫn được bình thường. Chết, bắt sạch.
Bắt hết cái bầy cá này luôn. Đầm là cái đầm mà người ta dạng cái đây ngày hôm qua người ta dạng rồi đó. Nên nhiều người họ nghĩ là cá nó không ăn, nhưng đối với mình nó không có cái gì mà không ăn hết trơn. Con cá nó cũng giống như mình thôi. Đó, thành thử là cá nhỏ cá lớn gì cũng phải câu được hết. Nó vô chứ. Ăn hết đó, không có cái gì mà nó không ăn được. Trời ơi, buông rồi. Lưỡi dở quá. Lưỡi dở. Chém tay. Dính mèo. Dính rất là mèo mỏng. Quá trời to, bắt cho bằng được. Quá trời to luôn. Cái này nè, lâu lắm mới sót lại con. Đầm này đầm gạn, mới gạn xong rồi sao lại có cá lớn ta. Vô cống.
rất là dễ rứt. Quá lớn, quá lớn luôn. Gạn nghe nói gạn không còn đâu, gạn nghe nói không còn đâu. Gạn không còn đâu, còn chắc quá trời. Quá trời bự. Thôi rồi xong. Wow. Trời. Cao quá trời lớn luôn. Wow, mệt rồi. Đây cái đầm mà ta gọi là gạn rồi á, nó có cá nhưng mà sót con mực là quá trời lớn luôn. Để bà con coi như thế nào. Để mình tắt cái đó rồi, một lát mình quay tiếp cho xem.